Xin chào các bạn. Hôm nay Minh TV xin mời các bạn cùng dạo một vòng phường 5, thành phố Cà Mau cùng với mình nhé. Hôm nay mình sẽ đi trên các tuyến đường Ngô Gia Tự, Hùng Vương, Huỳnh Ngọc Điệp, Quang Trung, Nguyễn Du, Bùi Thị Trường, Dương Thị Cẩm Vân, Lưu Tấn Tài và đường Trần Hưng Đạo. Và bây giờ mời các bạn cùng đi với mình nhé. Hiện mình đang đi trên tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp từ hướng thành phố Ngã Bảy về hướng thành phố Cà Mau. Đây là ngã tư Trần Hưng Đạo và đường Danh Thị Tươi. Đây là điểm bắt đầu của địa bàn phường 5, thành phố Cà Mau, trên tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp. Và đầu tiên mình sẽ đi trên đường Ngô Gia Tự. Đây là đường Ngô Gia Tự, phường 5, thành phố Cà Mau. Tuyến đường này chạy song song với tuyến đường Trần Hưng Đạo. Địa giới hành chính của thành phố Cà Mau có 10 phường và 7 xã, gồm phường 1, phường 2, phường 4, phường 5, phường 6, phường 7, phường 8, phường 9, phường Tân Xuyên và phường Tân Thành. 7 xã là xã An Xuyên, Tân Thành, Đắc Vân, Lý Văn Lâm, Định Bình, Hòa Thành và xã Hòa Tân. Thành phố Cà Mau có diện tích là 249,23 km². Thành phố Cà Mau cách thành phố Hồ Chí Minh 305 km về phía nam và cách thành phố Cần Thơ 149 km về phía nam. Đi hết đường Ngô Gia Tự, mình đi vòng qua đường Huỳnh Ngọc Điệp.
Đến đây mình quẹo qua đường Quang Trung, và đây là đường Quang Trung. Đến đây mình quẹo phải đi trên đường Nguyễn Du. Chạy hết đường Nguyễn Du giáp với đường Trần Hưng Đạo. Không có cái bảng cho xe hai bánh dở phải hả ta? Bây giờ mình đi trên đường Bùi Thị Trường. Đến ngã ba mình quẹo trái đi trên đường Quang Trung. Tuyến đường Quang Trung chạy cặp theo con kênh Sáng Phụng Hiệp. Phía trước là cầu Phan Ngọc Hiển, cầu quay cũ. Địa bàn phường 5 giáp với cầu Cà Mau trên tuyến đường Lý Thường Kiệt. Đến đây mình quay lại đi trên đường Dương Thị Cẩm Vân. Đường Dương Thị Cẩm Vân chạy song song với đường Ngô Gia Tự ở bên trái và đường Quang Trung cặp theo con kênh Sáng Phụng Hiệp bên tay phải của mình. Cái đường này nó song song với Ngô Gia Tự rồi, họ nó đi ngang cái khúc đường dơ kia sao ta?
hết đường Dương Thị Cẩm Vân. Bây giờ mình quẹo qua đường Hùng Vương. Cái đường này đường lớn. Thầy chưa đi nãy. Đường 5 cộng 4 rồi. Tôi còn đường 5 không? Đường 5. Đường 5 ra được ngay cái vòng tay Cà Mau luôn. Đây là ngã tư đường Hùng Vương và đường Phan Ngọc Hiển. Đó là giao thông phức tạp. Và mình đi thẳng trên đường Hùng Vương để đến vòng xoay trung tâm thành phố Cà Mau trên đường Lý Thường Kiệt. Đây là vòng xoay trung tâm thành phố Cà Mau, điểm giao nhau giữa đường Hùng Vương, đường Lý Thường Kiệt và đường Lưu Tấn Tài. Đây là đường Lưu Tấn Tài, chạy ngang qua công viên Hùng Vương, thành phố Cà Mau. Đường Lưu Tấn Tài nằm sát công viên Hùng Vương. Bây giờ mình trở ra đường Phan Ngọc Hiển để đi về đường Trần Hưng Đạo trên tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Đây là đường Trần Hưng Đạo. Mình đang đi từ hướng đường Phan Ngọc Hiển về tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã cùng đồng hành với mình đi hết quãng đường. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.